Võ Tiền Khanh, Hồ Trung Dũng. Hạnh phúc khi được giao trọng trách lồng tiếng cho nhân vật Simba trong thời gian trưởng thành và trở thành vị vua đích thực. Và chỉ còn một ngày nữa thôi thì phim Vua Sư Tử sẽ ra mắt mọi người. Hãy cùng Dũng đón xem Vua Sư Tử nha. Đừng vội tìm kiếm nơi đâu, nhìn chung nhau để nói hết bao tình đã chôn sâu từ lâu. Xin chào mọi người đến với The Songbook, sở tây âm nhạc của Hồ Trung Dũng.